Người phụ nữ bày hàng chưa bao giờ giao bán, chỉ cần 1 phút hàng hóa đã bị tranh mua sạch sẽ. Chỉ vì người phụ nữ này có thể xuyên không về những năm 60. Một chai dầu mè từ những năm 60 đã có thể khiến mọi người không thể cưỡng lại. Chính là cửa hàng này. Dầu mè tốt lắm. Từ sau lần trước ăn món trứng rán dầu mè của nhà cô, tôi cứ nhớ mãi cái hương vị đó. Hôm nay tôi nhất định phải mua thêm vài chai. Chủ tiệm hạ, cho tôi 1 chai dầu mè. Cho tôi 1 chai nữa. Dạ được, cháu lấy cho bà ngay đây. Ây da, không phải tôi nói quá đâu. Hạ cô nương có loại dầu mè giống cũ này của cô. Chất lượng thực sự rất tốt. Mùi thơm nồng nàn lắm. Cháu dùng loại vừng đỏ bây giờ rất khó thấy. Hương vị của thực là vô cùng tuyệt vời. Hôm qua tôi mời mấy bà bạn già đi ăn. Họ đều tự mang theo thức ăn. Nhưng dù là sơn hào hải vị gì đi nữa, cũng không sánh bằng món trứng rán dầu mè của tôi. Vừa bưng lên bàn là bị tranh sạch rồi. Ôi, chẳng phải vậy sao? Đã bao nhiêu năm rồi tôi chưa được ăn món trứng rán dầu mè ngon thế này. Dầu mè này vừa đặc vừa thơm. Trứng gà cũng vậy. Trứng gà ta trong tiệm của Hạ cô nương dán lên một đĩa đúng là ngon đến mức ngất ngây. Có đen xào cá tổ yến đến tôi cũng không đổi. Mọi người thích là tốt rồi. Trứng rán dầu mè quả thực là một món ăn kinh điển ăn hoài không chán. Nếu mọi người thấy hợp khẩu vị, sau này hãy thường xuyên ghé mua nhé. Chủ tiệm Hạ, đây không phải là chúng tôi không thường đến, mà là dầu mè trong tiệm cô ít quá, không đủ để chúng tôi chia nhau nữa. Cảm ơn mọi người đã yêu thích. Cháu cũng muốn bán nhiều hơn một chút, nhưng hiện tại sản lượng chỉ có thể nâng lên từ từ. Dù sao thì vừng cũng được nghiền thủ công bằng cối đá. Tuy hương vị ngon, nhưng hiệu suất thực sự có hạn. Hóa ra thực sự là nghiền thủ công. Hèn gì hương vị lại ngon đến thế. Tôi đã bảo rồi, nghiền bằng máy điện, hương vị cho ra sẽ kém hơn một chút. Các bạn vẫn còn không tin à? Hương vị của đồ làm thủ công đúng là rất ngon mà, chỉ là hơi tốn công tốn sức thôi. Hạ lão bản bán hàng đúng là rất có tâm. Một chai bán 68 tệ thực sự không hề đắt chút nào. Thế này mà còn không đắt à? Loại dầu mè 200ml tương tự trên thị trường, một chai chỉ bán có hơn 20 tệ thôi. Vâng là dùng mỡ heo và tóc mỡ để đổi lấy. Tỷ lệ quy đổi là 1:1. Cứ tính theo giá mỡ heo đắt hơn đi. Giá vốn 1 cân là 5 đồng 2 hào. Tỷ lệ lợi nhuận cao như thế này mà lại có thể khiến đám ông bà lão tinh đời cả một kiếp người khen là có tâm. Cảm thấy tai mình bắt đầu nóng lên rồi. Thanh toán cho Vi nãi nãi xong đang định đi, bỗng nhiên bà lại quay đầu lại. Hạ lão bản, nhà cô làm xong dầu mè, thì phần sốt vừng còn lại cô để đâu rồi? Cái sốt vừng đó có thể dùng để bọc trứng. Trứng bọc sốt vừng cũng là một món cổ truyền rất đậm đà. Ăn kèm cháo hay mì đều ngon làm đó. Hóa ra sau khi ép lấy dầu mè, phần sốt vừng còn lại còn có công dụng tuyệt vời này. Cái này trước đây cháu vẫn chưa biết. Đa tạ Vi nãi nãi. Để cháu xem thử có thể nghiên cứu ra sản phẩm mới không. Tốt quá, vậy tôi rất mong chờ sản phẩm mới của Hạ lão bản. Bán xong hàng, Hạ Vân Thư cũng vội vàng không ngừng nghỉ chạy đến chợ bán buôn. Cô ấy muốn mua cối đá, mua 2 bộ bếp và nồi, còn phải nhận thêm hàng mới cho thẩm tử Quế Hoa và mọi người. Lúc này thời gian gấp rút, nhiệm vụ nặng nề, phải chạy nhanh một chút. Các dụng cụ như bếp và nồi cô đã là khách quen rồi. Đến nơi trực tiếp quét mã trả tiền, để ông chủ giúp cô xếp lên xe là được. Cuối cùng cô lại lao đến cửa hàng đã mua xúc xích tinh bột trước đó. Vừa vào cửa đã hỏi ông chủ có loại thực phẩm chế biến sẵn nào kinh điển để chiên không. Mấy loại xúc xích tinh bột và thịt thăn tôi lấy trước đó rất khá. Đương nhiên là có rồi. Trong tủ đông bên này toàn bộ đều là hàng đó. Cô cứ xem trước đi. Miếng gà rán lớn này bán thế nào? Loại gà rán này à? Một túi có 2 cân, bên trong có 5 miếng, bán 21 đồng. Nếu cô lấy thì tôi tính 20 đồng nhé.
miếng gà này cảm giác giá hơi cao nhỉ. Cũng 20 đồng đó có thể mua được tận 50 cây xúc xích bột rồi. Đây là gà miếng nguyên chất, bên ngoài còn chưa tẩm bột đâu. Trọng lượng thịt của mỗi miếng gà đã là 200g rồi. Trước khi chiên cô tẩm thêm 2 lớp bột bảo đảm là chiên ra sẽ vừa to vừa ngon. Thành phẩm cuối cùng chắc chắn vượt quá 250g. Còn có thể to hơn nữa. To thì tốt quá. Nhìn to mới thực chất, bản thân miếng gà đã đủ lớn rồi. Chiên xong còn nở ra thêm nữa. To thêm hẳn một vòng. Chỉ nhìn kích thước thôi đã thấy rất ấn tượng rồi. Lúc vớt từ trong chảo ra kêu xèo xèo. Món này đem đi kinh doanh thì không tồi đâu. Tuy miếng gà lớn này bán hơi đắt một chút, nhưng một miếng gà chín nặng hơn nửa cân. Với lại còn là đồ chiên nữa. Buôn bán chắc sẽ không tệ đâu nhỉ. Cứ lấy ít hàng về bán thử trước xem sao. Được thì bán tiếp, không được thì đổi sang xúc xích bột, cá viên và đậu hũ cá. Phải linh hoạt biến hóa mới là chân lý. Hạ lão bản, cô có muốn lấy thêm gà viên chiên không? Mê mơn, gà viên chiên chỗ anh bán thế nào? Loại này là tối 4 cân. Một tối có giá 21 đồng. Bên trong có khoảng 90 viên gà, được chứ? Lấy cho tôi loại đó luôn, trước hết lấy thêm 8 thùng dầu đậu nành. Hạ Vân Thư cũng lấy thêm vài thùng nữa. Thanh toán xong cô vội vàng quay về thế giới khác. Cô đi thẳng đến xưởng dầu. Cối đá quá nặng. Lưu Canh cùng với chú Xuyên Tử đang trong xưởng dầu. Hai người họ phải tháo rời cối đá ra. Sau đó mới gắng sức dỡ được xuống xe rồi đặt vào trong sân. Chú Xuyên Tử, Lưu Canh, hai người có thể về nghỉ ngơi được rồi. Hôm nay tính là hai người làm tăng ca. Ngày mai tôi sẽ phát thêm nửa ngày tiền công nhé. Thật sao? Thật mà. Tôi đã lừa mọi người bao giờ chưa? Được rồi, cô bé. Hạ Vân Thư giao đồ xong thì vội vàng đi tới đầu làng. Quế Hoa Thẩm Tử, họ đã đợi sẵn ở đầu làng từ lâu rồi. Miếng gà này trước tiên phải pha bột chiên giòn, còn phải tẩm bột nữa. Tỷ lệ bột và nước của lớp bột chiên giòn là 1:4. Khi pha chế loại bột này, một bát bột 4 bát nước. Các cô tự kiểm soát lượng dùng. Cố gắng làm nhiều hơn một chút, đừng để lớp bột quá mỏng. Được rồi hạ cô nương. Chúng tôi biết rồi. Cho miếng gà vào tẩm bột. Chỗ thịt quá dày có thể dùng tay kéo nhẹ ra một chút. Nhưng chú ý đừng để rách nhé. Nói xong Hạ Vân Thư xé một túi bột chiên, đổ hết vào trộn trong chiếc chậu lớn. Loại bột này nhất định phải rộng tay một chút. Trải phẳng miếng gà ra. Cẩn thận tẩm lớp thứ nhất. Sau khi tẩm xong lớp thứ hai thì xếp ra đĩa đợi khoảng 1 phút. Trước khi cho vào nồi thì rũ bớt bột thừa trên miếng gà. Là có thể cho vào nồi chiên. Cô ấy thuê người làm việc một ngày chỉ trả 1 đồng. Không những không ai chê bai, ngược lại còn tranh nhau nhận việc. Bây giờ tôi cần 2 người đến làm công việc muối trứng cho tôi. Hiện tại việc không nhiều. Ai sẵn lòng làm tôi sẽ trả công 1 đồng mỗi ngày. Đợi sau này bận rộn hơn, tiền công sẽ tăng thêm. Hạ cô nương, tôi có thể làm. Tôi cũng có thể, hạ cô nương. Tay nghề muối đồ của tôi là nhất đấy. Năm nào cũng có người muốn đến nhà tôi để đổi lấy dưa muối của tôi đó. Vậy thì bác làm đi. Làm ít một chút trước để xem thế nào. Nếu phản hồi của thị trường tốt thì sẽ tăng sản lượng. Nếu phản hồi không tốt, làm ít một chút cũng đỡ lãng phí trứng. Theo cách nói hiện đại, hệ sáu sinh trong lòng bàn tay mỗi người là khác nhau. Hệ sáu sinh của một số người rất thích hợp để muối và lên men thực phẩm. Tóm lại đều cùng một nguyên lý. Làm những món này phải chọn đúng người thì làm ra mới ngon. Cảm ơn hạ cô nương. Tôi nhất định sẽ làm hết sức mình. Còn ai giỏi làm đồ muối hay thực phẩm lên men không? Chuyện nhào bột hấp bánh bao tôi là số 1 đấy. Người trong làng ai cũng biết. Bất kể dùng loại bột nào để hấp bánh bao, tôi hấp ra đều vừa to vừa ngon. Đúng vậy, bánh bao của Tiểu Mai là ngon nhất làng rồi. Được, vậy thì 2 người phụ trách việc này nhé. Công thức này rất đơn giản thôi. Để mai tôi đến dạy cho các chị. Hôm nay 2 người cứ về trước đi. Sáng mai đến thẳng xưởng dầu luôn nhé. Hôm nay bận quá, quên mất không mua vại để muối trứng sốt mè. Vại để muối trứng sốt mè cần phải có độ kín thật tốt mới có thể ngăn trứng bị hỏng. Thời hiện đại nhiều người làm trứng sốt mè thường chọn dùng màng bọc thực phẩm để bọc trứng, hoặc cho trứng vào túi na lăn lớn. Mình định đi mua mấy cái vại muối dưa kiều cũ, đổ nước vào rãnh quanh miệng vại, dùng nước để bịt kín, chắc cũng đạt được hiệu quả tương tự. Vâng thưa cô hạ. 2 người họ vội vàng đáp lời, rồi dắt nhau về nhà. Đi tới xưởng dầu, không khí làm việc đang rất hăng say.
Sau khi Hạ Vân Thư đưa cối đá lớn tới vào hôm qua, Lưu Canh đã cùng với chú Xuyên Tử tuyển thêm mấy thanh niên trai tráng vào xưởng dầu làm việc. Hôm nay sản lượng dầu mè đã tăng hơn gấp đôi. Từng giọt dầu màu sắc đậm đà, hương thơm nước mũi, được đóng ngay ngắn vào chai, đợi Hạ Vân Thư tới lấy hàng. Không tệ, không tệ, cứ tiếp tục phát huy nhé. Nếu thiếu nhân công thì cứ bảo tôi một tiếng, để tiếp tục tuyển thêm người trong làng. Vâng, đây cũng mới chỉ là bắt đầu làm quen thôi. Đợi khi làm thạo rồi, sản lượng còn có thể cao hơn nữa. Anh tự nắm rõ tình hình là được. Hiện tại sản lượng dầu mè đối với tôi vẫn còn xa mới đủ. Có tăng thêm vài lần nữa tôi cũng tiêu thụ hết. Anh hãy để tâm thêm về khâu này. Tôi nhất định sẽ không phụ sự tin tưởng của cô. Cô cứ yên tâm, có tôi trông coi. Sản lượng dầu mè chắc chắn sẽ tăng lên từng ngày. Nhìn bộ dạng tràn đầy nhiệt huyết của anh ta, Hạ Vân Thư cảm thấy vô cùng an lòng. Cầm chắc chỗ dầu mè, Hạ Vân Thư liền quay về hiện đại để bán hàng. Khu Thái Hòa số 1 đã có không ít khách quen đang chờ sẵn rồi. Khi chiếc xe tải nhỏ màu trắng dừng lại, mọi người liền ùa tới như ong vỡ tổ và tự giác xếp thành hàng dài. Cô chủ Hạ, cuối cùng cô cũng tới rồi. Mọi người đợi lâu lắm rồi đấy. Rất cảm ơn sự yêu mến và ủng hộ của mọi người. Hôm nay tôi có một tin vui muốn thông báo. Sản lượng dầu mè hôm nay đã tăng gấp đôi so với hôm qua. Nhưng ai hôm qua chưa mua được thì chắc chắn hôm nay sẽ mua được. Ái chà, vậy thì tốt quá rồi. Bây giờ tôi bị nghiện món trứng chiên dầu mè rồi đấy. Một bữa không ăn là thấy nhớ kinh khủng. Dầu mè của cô chủ Hạ đúng là đồ tốt. Ăn vào chỉ thấy tốt cho sức khỏe, chẳng có chút hại nào cả. Nếu không phải dầu mè của cô chủ Hạ khó mua quá, thì tôi chắc chắn bữa nào cũng phải ăn. Mê mông, nhưng mà cô chủ Hạ đúng là có bản lĩnh thật. Loại mè đỏ này, tôi cứ tưởng trong nước không còn ai trồng nữa rồi. Không ngờ cô chủ Hạ vẫn có thể tìm được cơ đấy. Đúng là không dễ dàng gì. Nguyên liệu tốt mới làm nên chất lượng tốt. Mọi người nói xem có đúng đạo lý này không? Đã bán dầu mè thì đương nhiên loại làm từ mè đỏ là tốt nhất rồi. Chỉ cần mọi người ăn thấy thích thì tôi có tốn bao nhiêu công sức cũng xứng đáng. Mau mau đóng chai dầu mè cho tôi với nào. Không thể vì mày nói chuyện mà làm lỡ việc chính là mua dầu mè được. Đúng vậy, đúng vậy. Xem cái trí nhớ của tôi này. Cô chủ nhỏ phải khẩn trương lên nhé. Sản lượng dầu mè hiện tại đúng là không đủ ăn mà. Cô làm thêm nhiều chút nữa đi, để mỗi bữa chiên chúng tôi có thể chiên thêm một của nữa. Không thành vấn đề. Hiện tại sản lượng dầu mè đang được nâng cao đều đặn rồi. Đợi thêm một thời gian nữa, có lẽ sẽ có thể cung cấp không giới hạn giống như trứng gà vậy. Tốt, tốt, tốt. Như vậy thì tốt quá. Bây giờ lượng dầu mè nhà tôi dùng thực sự rất lớn. Làm món gì cũng muốn cho thêm một chút để tăng hương vị. Câu này tôi ghi nhớ rồi nhé. Đợi một thời gian nữa sẽ tìm bác để thực hiện lời hứa đấy. Không vấn đề gì, nhất định sẽ thực hiện. Việc tăng sản lượng dầu mè chẳng khó chút nào. Cho đến khi xưởng dầu, mấy người mới được tuyển vào đó trở thành tay nghề thành thạo, thì có thể vận hành hết công suất cối xay rồi tiếp tục tuyển thêm người. Sở dĩ tôi kiên nhẫn làm từng bước một, chủ yếu là sợ chú Lưu Canh chưa có kinh nghiệm quản lý. Nếu bày ra quá lớn, chú ấy sẽ lo không xuể. Mặc dù giới hạn mỗi người chỉ được mua một chai dầu mè, nhưng hôm nay 167 chai dầu mè này vẫn bán hết veo. Nhanh chóng được bán sạch sành xanh. Sau khi kệ hàng đã trống trơn, Hạ Vân Thư bắt đầu kiểm tra sổ sách. 167 chai dầu mè hôm nay tổng cộng bán được 11.356 tệ. Sau này nhất định sẽ còn cao hơn nữa. Trứng gà, đậu nành và dầu mè hiện tại xem ra đều là những sản phẩm ít chịu ảnh hưởng của mùa vụ, cho nên có thể thấy thu nhập hàng ngày sau này đều sẽ không thấp hơn 10 vạn tệ đâu. Trước đây nằm mơ tôi cũng chẳng dám mơ đến thu nhập 10 vạn một năm. Vậy mà bây giờ chúng ta đã làm được rồi nè. Không được, không kìm nén được nữa. Phải ăn mừng một bữa thật thịnh soạn mới được. Đi ăn lẩu thôi. Tôi thấy trên Douyin mấy lần rồi. Được rồi. Chúng ta lấy một cái hũ ra, pha 4 cân sốt mè với 1 cân muối, rắc thêm đại hồi và hoa tiêu, rồi bọc trứng gà trong sốt mè. Vậy là món trứng gà bọc sốt mè đã hoàn thành rồi. Hai người qua đây trước, rửa thật sạch mấy cái hũ này đi. Tới đây, hũ cũng không bẩn lắm, nhưng hai người họ vẫn thay nước mấy lần. Cọ rửa trong ngoài cái hũ sạch bong không một hạt bụi. Rửa hũ xong thì tiếp tục rửa trứng gà. Có thể bưng hũ đi phơi khô rồi. Chờ sau khi khô hẳn, dùng rượu trắng tôi đưa tráng qua một lượt trong hũ. Tôi nhớ rồi. Hạ cô nương, tỷ lệ sốt mè và muối hột là 4:1.
Tức là 4 cân sốt mè thì bỏ 1 cân muối hột đúng không? Ở đây có 2 cái cân nhỏ. Nếu không nhắm chuẩn được thì có thể dùng cân để đo. Mê mơ. Cô nương yên tâm, chúng tôi muối dưa chẳng cần cân đâu. Cứ dùng bát đong là được. Làm ra chắc chắn sẽ vừa vặn làm đó. Thế nào cũng được. Các cô cứ chọn cách nào mình thấy thuận tay là được. Sau khi điều chỉnh tỷ lệ sốt mè và muối xong, thì rắc thêm đại hồi và hoa tiêu lên. Đây là những gia vị dùng để điều vị và tăng mùi thơm. Cho bao nhiêu thì không có con số nhất định. Các cô cứ bóc theo cảm tính là được, thưa hạ cô nương. Trước khi bọc trứng bằng sốt mè, cần lăn qua rượu trắng nồng độ cao một lần. Như vậy sẽ không dễ bị hỏng, lại còn dễ tiết ra dầu nữa. Nhưng bí quyết quan trọng như thế này tuyệt đối là bí mật không truyền ra ngoài của các cửa tiệm. Không ngờ hạ cô nương lại truyền dạy cho hai chúng tôi một cách nhẹ nhàng như vậy. Hạ cô nương thật là đại đức. Trong phòng, Lưu Canh đang hừng hực khí thế rang vừng. Mùi thơm của vừng cũng ngày càng nồng nàn hơn. Chú còn bận rộn xuể không? Vẫn còn xoay sở được ạ. Chỉ có mình chú là rang được thôi sao? Dạ không hẳn là vậy. Chỉ là họ mới bắt tay vào làm, nên vẫn chưa nắm vững được độ lửa. Chờ thêm vài ngày nữa là có thể giao cho họ rang rồi. Vậy thì tốt. Thấy bên này mọi việc đều ổn thỏa, bình thường. Cô ấy lại đi ra ngoài xem đám người Lưu rang kéo cối xay thế nào. Các chú còn thích nghi được với cường độ kéo cối xay không? Được mà hạ cô nương. Việc này so với làm ruộng còn nhẹ nhàng hơn nhiều. Chúng tôi đều thay phiên nhau làm. Có thêm một cái cối nữa vẫn kéo xuể à? Chú thấy nếu thêm một cái cối nữa thì còn xoay sở xuể không? Dạ. Hạ cô nương, hiện tại 4 người chúng tôi kéo 2 cái cối, nhưng là một lúc lại nghỉ một lúc. Nói chung là thời gian nghỉ còn dài hơn cả thời gian làm việc. Thêm một cái cối nữa chắc chắn là được ạ. Vậy tôi sẽ thêm một cái cối nữa vào. Các chú thấy mệt thì cứ nghỉ ngơi, đừng để kiệt sức mà đổ bệnh. Cảm ơn hạ cô nương đã thương xót, chúng tôi đều biết nặng nhẹ mà. Còn có chú Xuyên Tử trông nom nữa, chắc chắn sẽ không xảy ra sai sót gì đâu. Nói xong, Hạ Vân Thư liền vui mừng hớn hở tiếp tục quan sát. Tiểu Mai và vợ đại cước đã đến. Khí hậu ở đây khô hanh, nhưng chiếc hũ vừa rửa sạch lúc này đã khô ráo rồi. Trên những quả trứng gà được rửa xong sớm nhất, cũng chỉ còn lại một chút hơi ẩm mờ nhạt. Tiểu Mai và vợ đại cước rửa từ đầu ngón tay đến cổ tay, rửa đi rửa lại thật kỹ càng, rồi mới bắt đầu trộn tương mè. Đầu tiên cho muối hạt, hoa tiêu và đại hồi vào trộn đều. Mùi thơm của tương mè càng trở nên đậm đà hơn khi hai người họ đã trộn đều gia vị xong. Thì trứng gà cũng đã khô hẳn, đổ rượu trắng ra bát, lăn trứng gà qua một vòng, rồi bọc thêm một lớp tương mè thật dày. Sau đó cẩn thận xếp chúng vào trong hũ. Quả nhiên những người làm việc lâu năm thì tay chân rất chuẩn xác. Lần đầu tiên làm trứng gà tương mè mà lại có thể kiểm soát liều lượng chuẩn đến thế. Sau khi hoàn thành tất cả, Hạ Vân Thư đưa cho hai người họ mỗi người 1 đồng. Việc hôm nay xong rồi, các chị có thể về được rồi. Ngày mai tôi sẽ chuẩn bị sẵn trứng gà, các chị cứ tự qua đây làm là được. Cảm ơn hạ cô nương. Cảm ơn hạ cô nương. Đa tạ hạ cô nương đã cho chúng tôi cơ hội này. Không ngờ nhận được 1 đồng, mà lại chỉ cần làm một chút việc thế này. Số tiền này kiếm được quá nhẹ nhàng rồi. Phải biết rằng những công việc giặt giũ khâu và thuê, hai bàn tay ngâm đến trắng bệch, giặt đầy một chậu lớn cũng chỉ kiếm được 2-3 hào. Được rồi, các chị đi đi. Sắp xếp xong việc ở xưởng dầu, Hạ Vân Thư liền nhanh chóng quay về hiện đại. Cô ấy định bắt đầu nghiên cứu sản phẩm mới. Bạn đồng hành của gà rán chính là nước ông Mai. Miếng gà rán lớn thực sự rất đầy đặn, lại còn là đồ chiên dầu, ăn nhiều dễ bị ngấy. Nhưng nước ông Mai chua chua ngọt ngọt lại có thể giải quyết được điều này. Trong khu chợ bán buôn, cửa hàng bán loại đồ uống pha sẵn này không nhiều, nhưng nguồn hàng bên trong hoàn toàn giống nhau. Hạ Vân Thư bèn tùy tiện chọn một cửa hàng. Một túi bột ông Mai pha sẵn nặng 300g. Tỷ lệ pha là 1:8. Một túi có thể pha được 2.400ml, nghĩa là 2,4 lít. Một túi bán 3,5 tệ nhỉ. Một túi pha được 2,4 lít. Mua một cái thùng 20 lít. Pha một thùng thì phải đổ 8 túi. Tuy là đổ 8 túi, bột ông Mai nếu pha đúng tỷ lệ 1:8 sẽ không đầy một thùng, nhưng mình có thể đổ thêm chút nước mà. Một quầy hàng cần 8 túi. Hiện tại mình có 6 quầy hàng, một lần cần đến 48 túi. Ông chủ, tôi lấy một lần 50 túi. Có thể bớt chút giá không? Dễ nói thôi. 50 túi tính cho cô giá sỉ. Cô đưa tôi 3,2 tệ là được rồi. Được, vậy ông đóng cho tôi 50 túi. Tiền tôi quét mã trả ông rồi đó. Sau này nếu tôi mua nhiều hơn, còn có thể rẻ hơn không? Được rồi, cô chờ chút, tôi đóng hàng cho cô ngay đây.
Được chứ, sao lại không được? Nếu cô lấy một lần 300 túi, tôi tính cho cô 3 tệ một túi. Được thôi, để tôi xem tình hình kinh doanh đã. Lần sau sẽ lấy 300 túi. Ái chà, vậy thì tốt quá. Chúc cô chủ làm ăn phát đạt nhé. Hạ Vân Thư xua tay rồi rời đi. Cô ấy còn phải đi mua thùng lớn, thùng gỗ 20 lít có nắp đậy. Hạ Vân Thư lấy luôn 6 cái, kèm thêm 6 cái gáo bằng tre. Nghĩa là một thùng đầy nước ông Mai. Mỗi gáo 200ml có thể bán được 100 lần. Bán 5 xu một gáo chắc là ổn. Dù sao thì 200ml cũng không nhiều. Trong các quán trà sữa nổi tiếng hiện nay, ly nhỏ nhất thường là khoảng 550ml. Vào những năm 60, nơi mà lươn có ở khắp mọi nơi, dân làng chê nó nhiều xương lại tanh, không ai ăn. Mà cô ấy lại dùng đùi gà để đổi lấy lươn. Người khác tưởng cô ấy bị điên, đâu biết rằng cô ấy dựa vào lươn mà làm giàu. Từ hôm nay trở đi, tôi sẽ thu mua lượng lớn lươn và trạch. Chỉ cần to càng tốt. Nhỏ thì không lấy. Ở đây tôi có đùi gà lớn. Lươn và cá trạch các người bắt được. Cứ 1 cân đổi lấy 1 cân đùi gà. Nghe thấy lời này, mọi người đồng loạt nuốt nước miếng. Lươn và cá trạch ở dưới sông có mà đây. Cái khác thì không có. Chứ lươn với cá trạch chẳng phải muốn bao nhiêu có bấy nhiêu sao? Trước đây gà nuôi trong nhà, gà mái thì giữ lại đẻ trứng, gà trống thì để dành bán lấy tiền. Dù sao thì cũng chẳng có miếng nào vào bụng. Bây giờ Hạ cô nương lại muốn dùng thứ lươn và cá trạch không ai thèm ăn để đổi lấy đùi gà. Cứ nghĩ đến đùi gà lớn béo ngậy, mọng nước, toàn là thịt. Đám người này không thể đứng yên được nữa, lần lượt chạy vội ra ngoài, vừa chạy vừa hét: Hạ cô nương, cứ yên tâm, chúng tôi sẽ đi bắt lươn và cá trạch về ngay. Chúng tôi nhất định không để cô nương phải thất vọng. Nhìn bóng dáng vội vã của họ, Hạ Vân Thư vô cùng hài lòng. Thôn trưởng, giúp tôi tìm 2 người tình mắt một chút. Lát nữa cá trạch và lươn được mang tới, cần phải được chọn lọc lại. Đặc biệt là lươn, phải phân loại theo trọng lượng và kích thước để riêng. Được chứ. Tôi đi gọi người ngay đây. Rất nhanh, Triệu Kim Sơn và Lưu Tiểu Ngũ đã được đưa tới trước mặt Hạ Vân Thư. 2 người này trông đều là những người nông dân thật thà chất phác. Họ đi bán thịt, bán rau, bảo lấy mấy cân. Hãy bốc một nắm lên là đúng bấy nhiêu cân. Không sai một ly. Làm việc này là đúng bài rồi. Quyết định là 2 chủ nhé. Làm tốt thì tiền công cũng là 1 tệ mỗi ngày. Sau này tùy tình hình sẽ tăng thêm. Cảm ơn cô nương. Chúng tôi nhất định sẽ làm thật tốt. Khoảng nửa tiếng trôi qua, đã có người xách xô đến giao hàng. Dưới mái hiên của Hạ Vân Thư xếp sẵn 2 dãy xô nước. Bên trong đều chứa nửa xô nước. Bên cạnh còn đặt một chiếc chậu lớn. Cô ấy chỉ tay về phía Triệu Hành Thiện và Lưu Tiểu Võ, giao cho 2 người họ kiểm tra. Lưu Tiểu Võ cân xong rồi đổ vào chậu, cùng Triệu Hành Thiện nhanh chóng lựa chọn. Loại quá nhỏ Hạ Vân Thư không lấy. Đầu tiên nhặt những con không đạt yêu cầu ra ngoài. Sau đó cân những con có thể thu mua, tổng cộng được đúng 13 cân. 13 cân đùi gà là một lượng không hề nhỏ đâu. Anh mang về ăn không hết sẽ dễ bị hỏng. Xem anh chọn đổi hết một lần, hay là ghi vào sổ rồi chia ra đổi nhiều lần. 13 cân của ngày hôm nay cứ đưa hết cho tôi đi. Tôi mang về luôn vậy. Nhà đông người, ăn hết được, lần sau thì tôi sẽ gửi lại. Xách 13 cân đùi gà lớn trên tay cảm giác rất nặng. Nhưng người này chắc chắn chẳng hề chê, bước chân không ngừng đi thẳng về nhà. Mọi người xem này, hôm nay tôi đã đổi được gì từ chỗ Hạ cô nương này. Người nhà nghe thấy thế, tất cả đều chạy ra xem. Đây là đùi gà sao? Nhiều thịt quá đi. Hạ cô nương nói muốn thu mua lươn và cá trạch. Tôi bắt được nửa xô, nên đã đổi với Hạ cô nương số đùi gà này. Tối nay chúng ta hầm đùi gà ăn. Ông ấy vừa dứt lời, đã bị ông cụ thân sinh tát cho một cái. Cái đồ không có não này, sao không biết bắt nhiều thêm chút, đùi gà có chạy mất đâu. Nhưng nếu con đi muộn, thì lươn với cá trạch bị người ta bắt hết mất. Thế thì phải làm sao? Giờ tính sao đây? Mau lên, cả nhà chúng ta cùng đi bắt lươn và cá trạch thôi. Cả nhà già trẻ lớn bé không nói hai lời, xách theo xô lớn trong nhà, đóng cửa lại rồi vội vàng chạy ra bãi bùn. Cá trạch và lươn được thu mua mãi đến 4 giờ rưỡi chiều. Hạ Vân Thư mới bảo Lưu Tiểu Võ và Triệu Hành Thiện dọn hàng. Trên những chiếc xô đựng cá trạch và lươn đều được bọc lưới, đậy nắp cẩn thận để tránh nước bắn ra ngoài. 2 người họ khiêng các xô lên xe bánh mì. Hạ Vân Thư liền thong thả trở về thời hiện đại. Xe của Hạ Vân Thư vừa đến nơi, mọi người đã xếp thành hàng dài. Rượu nếp 80 tệ 1 cân. Lươn chỉ có loại to, không có loại nhỏ.
Loại 5 nặng một con, loại 4 đến 6 nặng 60 tệ một con, 7 đến 8 nặng 80 tệ một con, 9 đến 10 nặng 120 tệ một con. Loại 1 cân một con là 150. Loại từ 1 cân đến dưới 1 cân rưỡi là 188 một con. Loại từ 1 cân rưỡi đến dưới 2 cân là 288 một con. Loại trên 2 cân là 388 một con. Trạch nuôi chất lượng rất bình thường ở ngoài chợ. Giá 1 cân tầm khoảng 40, hàng tự nhiên thì khoảng 6-70. Bán 80 là rất hợp lý rồi. Con lươn đồng tự nhiên nhỏ bằng cỡ đầu đũa. Giá 1 cân cũng đã khoảng 80 rồi. Thứ này càng to thì càng hiếm gặp. Vượt quá 3 lạng là đã tính tiền theo con rồi. Hạ lão bản, chỗ cô thực sự có con lươn to 2 cân sao? Giờ đúng là hiếm thấy thật đấy. Tầm 5 nặng thôi đã là lươn đại rồi. Loại 2 cân thì tôi cả đời này còn chưa thấy qua bao giờ. Mau cho tôi mở mang tầm mắt đi nào. Chẳng lẽ lại là hàng nuôi sao? Chạy nuôi cũng khó mà nuôi ra được lươn 2 cân đấy. Quê tôi là vùng đất của lươn, mà cũng chỉ hồi nhỏ mới thấy qua con lươn to 2 cân thôi. Giờ mà trên 1 cân đã là hàng hiếm rồi. Hạ Vân Thư không trả lời câu hỏi của họ, chỉ mỉm cười không nói, rồi trực tiếp mở nắp thùng ra. Có phải hàng tự nhiên hay không, mọi người xem là biết ngay thôi. Cụ Kỳ, người tự xưng đến từ vùng đất của lươn, vừa cúi đầu nhìn xuống. Ôi chao, lươn trong thùng này đầu to, thân mình thon dần, nhất là phần đuôi cứ nhỏ dần từng đoạn một. Rõ ràng là đặc điểm của lươn đồng tự nhiên rồi. Làm sao mà nhìn ra được là hàng tự nhiên vậy? Vì lươn nuôi lớn nhanh quá nên đầu nhỏ mà thân lại mập. Đuôi cũng chỉ có một màu ngắn thôi. Ông đúng là có tinh mắt thật đấy. Không hổ danh là người từ vùng đất của lươn. Cụ Kỳ khẽ gõ nhẹ vào cái thùng. Mấy con lươn bên trong lập tức quẫy mạnh nhảy vọt lên. Nếu không phải có cái lưới, chắc là tụi nó nhảy thẳng vào mặt ông ấy luôn rồi. Đây đúng là lươn đồng tự nhiên hàng thật giá thật rồi. Cụ Kỳ hai mắt sáng rực. Lúc nãy cô nói có con nặng 2 cân đúng không? Tôi lấy 2 con. Người này sao lại mua một lúc 2 con thế hả? Để lại cho mọi người một ít với. Lươn và trạch đều ở đây cả rồi. Mọi người xếp hàng đi ạ. Mấy con trạch này tốt thật đấy. Cho tôi 3 cân. Đi, ra phía sau xếp hàng đi. Ông ấy mỉm cười nhìn về phía Hạ Vân Thư. Chủ quán, lấy cho tôi một con lươn hơn 2 cân. Thêm 3 cân trạch nữa, hình như hơi thiếu. Lấy thêm cho tôi 2 con lươn trên 1 cân rưỡi nữa. Hạ Vân Thư đóng gói lươn và trạch rồi đưa cho ông ấy. Vẫn còn sống đấy. Trên đường đi đừng mở túi ra nhé. Cẩn thận kẻo bị cắn. Tổng cộng của ông là 816 tệ. Cổ lão gia tử lập tức quét mã trả tiền, rồi đắc ý thong dong rời đi. Ái cha, chạy nhanh đúng là tốt thật. Mua được cả lươn lớn nặng 2 cân luôn. Tôi không lấy trạch. Cô lấy cho tôi 10 con loại 5 nặng. Lươn đấy nhé. Dạ vâng, bác chờ một lát. 10 con là 400 tệ ạ. Trong thùng lươn của Hạ Vân Thư, loại 5 nặng cũng hiếm như loại trên 2 cân vậy. Bởi vì dân làng sợ lươn mình mang tới không đủ lớn, Hạ Vân Thư sẽ không nhận, nên ở ngoài đồng họ đã sàng lọc qua một lần rồi. Mấy con quá nhỏ đều bị bỏ lại. Vì vậy lươn cô nhận được hôm nay nhỏ nhất cũng 5 nặng, lấy cho tôi 6 con. Loại 1 cân tôi lấy 4 cân. Lươn loại 8 nặng lấy cho tôi 8 con. Từng khách hàng xếp hàng trước mặt Hạ Vân Thư, nói ra loại mình muốn mua. Hạ Vân Thư nhanh nhẹn đóng gói đồ cho họ. Hạ Vân Thư nghe tiếng loa thông báo tiền vào tài khoản Alipay và cả thanh toán qua WeChat, trong lòng cảm thấy vô cùng hân hoan. Vì hôm nay là ngày đầu tiên thu mua ở trong làng lươn và trạch. Dân làng chưa có sự chuẩn bị nên số lượng thu được không nhiều lắm. Tổng cộng mới thu được hơn 500 cân. Hạ Vân Thư tính toán thu nhập ngày hôm nay tổng cộng là 84.600 tệ. Chỉ trong ngày hôm nay mình đã kiếm được 84.600 tệ nhờ bán lươn và cá trạch. Đây là hơn 8 vạn tệ tiền tươi thóc thật đấy. Mà vốn bỏ ra chỉ có 500 cân đùi gà lớn. Giá mỗi cân là 5 tệ 6 hào 2 xu. Sướng quá đi mất. Đây mới đúng thực sự là một vốn 4 lời.